Hana mến chào cô bác, anh chị và các bạn. Tuần này, Hana xin gửi tới cô bác, anh chị và các bạn thêm một cách đổ rau câu từ lá dứa. Mình sẽ làm từ màu nhạt tới đậm dần mà không mất quá nhiều thời gian, cũng không tốn quá nhiều dụng cụ. Mình chỉ cần một xoong rau câu là đủ. Nếu cô bác, anh chị và các bạn thích, xin mời vào bếp làm cùng với Hana nhé. Trước tiên, mình sẽ đi ngâm rau câu. Hana sử dụng 1 lít nước. Phần rau câu giòn thì mình cho 20g, hoặc là cô bác, anh chị và các bạn sử dụng rau câu dẻo thì mình sẽ dùng một gói 12g. Sau đó mình sẽ để khoảng 30 phút cho rau câu nở. Tiếp theo mình sẽ đi xay phần nước lá dứa. Lá dứa mình sẽ sử dụng khoảng 100g. Sau khi rửa sạch và cắt nhỏ, cho vào máy xay sinh tố khoảng 1/2. Thêm vào 350ml nước ấm. Mình sẽ đi xay nhuyễn và lọc lấy nước. Cho hết phần lá dứa còn lại vào cối. Thêm vào nước lá dứa mình vắt lúc nãy. Đây là cách xay lá dứa Hana thường làm khi đổ rau câu hoặc làm bánh. Rau câu sau khi đâm được 30 phút thì mình sẽ bắt lên bếp. Trước khi nấu, cô bác, anh chị và các bạn nhớ khuấy và đậy nắp lại nấu sôi. Thỉnh thoảng, cô bác, anh chị và các bạn cũng nhớ khuấy đều để tránh rau câu bị khét ở đáy. Khi rau câu sôi và tan hoàn toàn thì mình sẽ hớt sạch bọt. Thêm vào 160g đường cát, 1 muỗng canh hương vani. Mình khuấy đều và nấu sôi trở lại cho đường tan hoàn toàn. Để đổ phần màu xanh chánh giữa bánh thì Hana sử dụng một cái chén có đường kính 8cm và 5cm. Mình sẽ cho vào chén 80g nước rau câu, thêm vào 2 muỗng cà phê nước lá dứa khuấy đều và để nguội hoàn toàn cho tới khi đông đặc lại. Tiếp theo, mình sẽ cho 200ml nước cốt dừa vào xoong rau câu còn lại và 100g sữa đặc. Khuấy đều và nấu cho tới khi rau câu sôi nhẹ. Phần này cô bác, anh chị và các bạn đừng để rau câu sôi quá thì sẽ bị lợn cợn. Sau khi lớp màu xanh đã đông đặc lại hoàn toàn thì mình sử dụng một cái chén lớn hơn, có đường kính 11cm. Mình sẽ đổ rau câu sữa vào chén dày khoảng 0,5cm. Phần rau câu lá dứa đã đông đặc lại hoàn toàn thì mình sẽ xông đều để tránh bị tách lớp. Thêm một ít rau câu sữa vào chén, cho phần rau câu lá dứa lên trên. Tiếp tục đổ rau câu cho tới khi đầy chén thì mình sẽ để cho nguội hoàn toàn và cho vào tủ lạnh khoảng 15 phút hoặc cho tới khi rau câu đông đặc lại. Phần rau câu sữa còn lại chưa làm tới, cô bác, anh chị và các bạn nhớ giữ ấm trên bếp. Đây là khuôn Hana sử dụng. Khuôn này Hana mua trên eBay. Hôm nay mình sẽ đổ từng hàng. Mỗi hàng mình sẽ cho màu đậm lên một tí. Phần rau câu trắng sau khi đông đặc lại hoàn toàn thì mình cũng lấy ra xông đều, để một chút mình đổ tránh bị tách lớp. Đun nóng lại phần rau câu sữa và mình giữ ấm trên bếp ở lửa thấp nhất. Trước khi cho lá dứa vào xoong
cô bác, anh chị và các bạn mình nhớ khuấy đều lên. Ở hàng thứ nhất, Hana thêm 2 muỗng canh nước lá dứa khuấy đều. Hàng thứ hai, mình cũng lại cho 2 muỗng canh nước lá dứa. Mình khuấy đều và tiếp tục đổ hàng thứ hai để cho các hàng không bị tách lớp. Trước khi cho vào, cô bác, anh chị và các bạn nhớ là rau câu lúc nào cũng nóng ấm. Mình sẽ tiếp tục khuấy đều nước lá dứa, cho vào và lặp lại cho tới khi đầy khuôn. Mình làm từ từ như vậy thì các màu sẽ đậm dần lên. Nếu mình đổ nước lá dứa không đều thì các hàng sẽ tách biệt màu với nhau, nhìn không đẹp. Mình sẽ làm như vậy cho tới khi 1/2 khuôn thì mình cho phần rau câu trắng vào. Để cho các lớp không bị tách nhau thì cô bác, anh chị và các bạn nhớ xăm đều trước khi đổ rau câu kế tiếp. Mình cũng tiếp tục lặp lại như vậy cho tới khi đầy khuôn. Mỗi lần một hàng thì mình sẽ cho 2 muỗng canh nước lá dứa vào. Để rau câu không bị chảy nước khi làm xong thì cô bác, anh chị và các bạn mình nhớ để cho thật là nguội và cho vào tủ lạnh khoảng 2 tiếng. Và đây là thành phẩm rau câu Hana làm xong. Các màu sẽ đậm dần dần lên chứ không tách biệt màu với nhau. Lúc Hana đổ là trời sáng. Khi làm xong thì trời chuyển mưa, ngoài trời không có nắng nên Hana không thể lấy màu chính xác. Hy vọng cô bác, anh chị và các bạn thông cảm. Đây là cách Hana cảm thấy đơn giản nhất, nhanh nhất và sau khi làm xong không tốn quá nhiều thời gian dọn dẹp. Hy vọng cô bác, anh chị và các bạn sẽ thích những gì Hana chia sẻ. Nếu thích, nhớ đăng ký ủng hộ kênh của Hana nhé. Hana cảm ơn. Mỗi tuần, Hana chia sẻ món ăn vào thứ 6. Cô bác, anh chị và các bạn nhớ xem ủng hộ Hana nha. Cảm ơn cô bác, anh chị và các bạn rất nhiều. Hana kính chúc cô bác, anh chị và các bạn nhiều sức khỏe, nhiều niềm vui và nhiều thành công trong cuộc sống. Hana xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại lần sau.